Bây giờ hai chân ta để gần với nhau, hai tay úp dọc cơ thể, đối lại với tư thế giãn hổ mang, chúng ta sẽ làm tư thế ôm ẽ. Cũng lại là một tư thế rất liên quan hơi thở rất nhiều. Hít vào, từ từ đưa hai tay lên đầu, giãn căng người ra. Sau thở ra thì chúng ta gập chân phải vào, thở hết, ép chân phải vào người và nín thở. Tám, hít vào, buông tay, buông chân. Thở ra, ép chân trái. Thở hết và nín thở. Và giữ hơi ngoài. Tám, hít vào, buông tay, buông chân. Thở ra, ép hai gối, ép chặt và nín thở. Tám, hít vào, buông tay, buông chân. Lần thứ hai, thở ra, ép gối phải, thở hết, nín thở. Tám, hít vào, buông tay, buông chân. Thở ra, ép gối trái, thở hết đi và nín thở. Tám, hít vào, buông tay, buông chân nào. Sau đó thở ra, ép hai gối, ép chặt vào người. Rồi thở hết đi và nín thở. Tám, hít vào, buông tay, buông chân. Lần thứ ba, thở ra, ép gối phải. Bây giờ chúng ta nhấc đầu lên để cho cái cằm hoặc cái mũi chạm vào chân của chúng ta, vào gối của chúng ta, nín thở thế nào. Tám, hít vào, thở ra, ép gối trái, nhấc đầu lên, nín thở. Tám, hít vào, thở ra, ép hai gối, nhấc đầu lên, nín thở. Tám, hít vào, lần thứ tư, thở ra, phải, nhấc đầu lên, nín thở. Tám, hít vào, thở ra, ép gối trái, nhấc đầu lên. Những ai có vấn đề về đầu cổ ta không cần nhấc được nha. Tám, hít vào, thở ra, ép hai gối, nhấc đầu lên. Khi ta nhấc lên ta cố gắng đưa cái cằm thu về ngực, ta sẽ đỡ đau hơn. Tám, hít vào, thở ra, đưa hai tay trở về và chúng ta thả lỏng, thư giãn, cảm nhận vào vùng khoang bụng của chúng ta. Cái tư thế ống bễ này là một trong những tư thế đào thải rất nhiều cái độc tố ra khỏi cơ thể chúng ta qua hơi thở, rồi qua các cái lỗ ở trên người chúng ta. Trên người ta có 9 cái lỗ, tất cả cái tập yoga nó sẽ thải tất cả các khí của chúng ta ra ngoài qua 9 cái lỗ. Rồi chúng ta làm vòng thứ hai, hít vào, đưa hai tay lên đầu, kéo giãn thân người lên, thở ra, ép chân phải, nín thở. Tám, hít vào, thở ra, ép gối trái, nín thở. Tám, hít vào, thở ra, ép hai gối, nín thở. Tám, hít vào, thở ra, cuối phải, lần thứ 6. Tám, hít vào, thở ra, ép cuối trái, nín thở.